Xin chào cô gái xinh đẹp và các anh chàng đẹp trai. Vậy là năm 2017 sắp đến rồi và Trang nghĩ hôm nay sẽ là thời điểm rất thích hợp để thực hiện chủ đề mà các bạn đang nhìn thấy ở tiêu đề video đây. Hôm nay Trang sẽ tổng kết và liệt kê những sản phẩm mà mình sử dụng nhiều nhất, những sản phẩm yêu thích nhất trong năm 2016 và chia sẻ với mọi người. Năm 2016 có lẽ là năm mà mình có cơ hội được trải nghiệm, được sử dụng nhiều sản phẩm làm đẹp nhất từ trước đến nay, 22 năm cộng lại. Một phần là mình mua để sử dụng, để review cũng như là cho mục đích công việc, để test sản phẩm. Một nửa là có các nhãn hàng họ gửi tặng cho mình và mình cũng may mắn được sử dụng cái phần đấy. Dù là nửa nào đi chăng nữa, mua hay là được tặng thì cũng có những sản phẩm mà mình thích vừa hoặc là không thích một chút nào cả. Nhưng mà với cá nhân mình thì khi mà mình đối diện với một sản phẩm mình không hợp chẳng hạn thì mình chỉ nghĩ đơn giản là chắc là sản phẩm đấy không hợp với mình và có thể là nó vẫn có thể phù hợp với người khác nữa. Nên là mình thường không gay gắt quá đối với những sản phẩm như vậy. Ở bên Mỹ thì chính sách đổi trả sản phẩm cũng dễ hơn ở Việt Nam khá nhiều. Vậy nên nếu mà có sản phẩm nào đấy mình không ưng hoặc là có lỗi sản xuất hoặc là bị hỏng, vỡ gì đấy thì mình hoàn toàn có thể gửi trả lại và hoàn tiền lại được. Chính vì đặc thù công việc cũng như là sở thích, mình cần test sản phẩm mới liên tục. Nên là để mà sử dụng hết một sản phẩm nào đấy với mình đã là rất khó rồi. Mà còn quyết định mua sản phẩm đấy những lần tiếp theo hay không lại còn khó nữa. Nên là mình rất là tự tin với danh sách hôm nay mà mình chuẩn bị chia sẻ với mọi người. Bởi đây đều là những sản phẩm mà mình đã sử dụng gần hết hoặc là đã mua đến lần thứ 2, thứ 3, thứ 4 rồi cơ. Video này có thể sẽ hơi dài một chút đấy, nên là nếu mà bạn có đồ ăn thức uống, snack gì muốn mang ra thì hãy chuẩn bị ngay bây giờ để ngồi nghe Trang lên thuyền nha. Mình đã chuẩn bị sẵn 2 hộp, một hộp là các sản phẩm yêu thích và một hộp là tàng trữ các sản phẩm yêu thích. Đầu tiên chính là primer và đây là primer từ Make Up For Ever, dòng Hydrating làm ẩm. Đây là tuyếp mini size mình mua dùng thử. Và đây là tuyếp full size, hãng gửi tặng và đúng loại mình yêu thích. Yes! Tuyếp mini size này mình đã dùng gần hết sạch và cũng không tìm thấy nắp ở đâu nữa rồi. 2 tháng vừa rồi mình phải trị mụn thì da nó khô căng kinh khủng khiếp và da đang từ hỗn hợp dầu chuyển sang da khô ngay lập tức. Nếu mà không có cái primer này thì chắc chắn mình sẽ không thể make up được, bởi vì lớp nền trên đó sẽ trông rất là khô và bột. Với những hôm nào mà có ít thời gian chuẩn bị đi đâu đấy đang vội thì mình cũng sử dụng em này để thay thế cho kem dưỡng ẩm luôn. Thấm rất là nhanh, xoa đều mặt thì chỉ tầm 5-6 giây sau là đã khô rồi. Và ngay lập tức những cái mảng da khô ở trên mặt của mình, đặc biệt là vùng này khi mà mình trị mụn thì nó láng mịn ngay lập tức. Và lúc sau bôi kem nền lên thì không hề bị bột nữa, không hề bị sticky. Cái kết cấu thì như là một dạng gel mỏng, không bị đặc quá, cũng không bị dính quá, cũng không bị bí da. Dùng thì lớp nền của mình bám rất là lâu, nên được đến tận 8 tiếng và không bị ra nhiều dầu nữa. Nói chung với em này thì mình không có điểm gì để chê cả. Thật ra là cũng có, nếu như mà mọi người nói về giá. Các sản phẩm của Make Up For Ever thì thường trong khoảng từ 400-450.000 đồng trở lên. Vì là Make Up For Ever thì chuyên về các sản phẩm dành cho các make up artist. Nhưng mà thật sự mà nói thì với một cái sản phẩm primer mà mình có thể sử dụng hết sạch thì mình thấy đấy vẫn là một cái khoản đầu tư chính đáng hơn so với lại là mua một cái primer của drugstore mà chỉ sử dụng 1-2 lần rồi không hợp. Tiếp theo là bảng che khuyết điểm đồng màu 6 ô của NYX. Và thật ra thì mình chỉ sử dụng nhiều nhất ô màu hồng đào và ô xanh lá cây thôi. Đối với ô màu hồng đào thì mình sử dụng cho vùng quầng mắt để làm che đi cái quầng thâm panda bẩm sinh này. Và với phần màu xanh thì mình sử dụng cho các vết thâm, che rất là hiệu quả. Nếu như bạn nào mà da có nhiều vết thâm chẳng hạn thì hãy mua cái loại che khuyết điểm có màu xanh này và dàn nhẹ một lớp thật là mỏng lên. Sau đấy khi mà chúng mình thoa nền lên thì sẽ không nhìn thấy gì nữa đâu. Sản phẩm này thì mình được tặng nhưng mà chắc chắn khi sử dụng hết 2 ô này thì mình sẽ mua lại chỉ vì 2 ô này mà thôi. Cái chất kem của nó rất là mịn và không hề bị bột. Và bình thường thì mọi người có thể dùng cái cọ nhỏ để tán lên. Thường thì mình dùng tay, mặc dù nó không vệ sinh hoàn toàn nhưng mà đấy là thói quen mất rồi. Nói đến lớp nền hoàn hảo của Trang thì chắc chắn là không thể không kể tới Tarte Rainforest of the Sea được rồi. Đây chính thức là lọ thứ 3 mà mình đã mua. Thậm chí mình còn phải mua dự trữ một cái lọ nữa trong cái đợt giảm giá vừa rồi. Vẫn là thiết kế đấy, vẫn là chất kem đấy. Chỉ có điều là mình phải mua giảm đi nửa tông. Tại vì từ khi sang Cali thì da mình bị tối hơn, do bên này nhiều nắng hơn. Nên hiện giờ tông của mình là light, medium, neutral. Từ khi bắt đầu sử dụng em này thì thật lòng là mình không còn hứng thú để trải nghiệm bất cứ một loại nền nào khác nữa. Bởi vì em ấy đã có tất cả những điều mà mình cần rồi.
Thứ nhất, đấy là độ che phủ cực kỳ đỉnh. Từ cực kỳ một lớp tán mỏng cho đến một lớp cực kỳ dày, có thể che được toàn bộ các cái vết thâm của mình. Thứ hai, đấy là không hề bị xuống tông. Thứ ba là cực kỳ mỏng nhẹ, mình sử dụng 8-9 tiếng không hề cảm thấy nặng mặt một chút nào cả. Thứ tư là dù da mình trong trạng thái khô hay là da nhiều dầu thì mình vẫn có thể sử dụng em này đều đặn, tùy vào cái loại primer mà mình sử dụng trước đấy thôi. Không hề bị da dầu nhiều quá hay cũng không hề bị cakey quá. Nói chung là thật sự thì mình cũng không biết khen thế nào cho đủ nữa. Nếu mà mọi người nghe mình đã mua đến lọ thứ tư rồi thì cũng biết là mình yêu em ý đến mức nào, đúng không? Để tán kem nền được mịn thì chắc chắn là phải có cây cọ Morphe M439 này. Cái cây này mình đã sử dụng trong một số video hướng dẫn makeup mà mình đã quay rồi. Và đây cũng là cái cây mà mình sử dụng nhiều nhất kết hợp với cái lọ kem nền Tarte này. Cây cọ này mình được biết tới sau khi mà xem video của chị Jaclyn Hill. Và ngay khi thấy chị ấy chấm kem nền lên mặt và cái kem nền nó láng mịn thì mình đã vào ngay Morphe và phải mua cái cọ này ngay lập tức. Đây là một cây cọ có thiết kế đầu tròn và lông cọ thì được túm lại, cụm lại thành một cái khum rất là đặc, rất là dày. Thì với cái thiết kế cọ kiểu như thế này, bạn sẽ có thể đạt được những cái độ che phủ theo ý muốn. Thông thường thì mình sẽ đổ kem nền ra tay. Sau đấy nếu như mình muốn một lớp nền mỏng thật là mỏng thì mình sẽ thực hiện thao tác xoay thế này trên da. Xoay thật là đều và tán thật là kỹ để nó không hiện những cái vết lông cọ ở trên da. Còn những hôm nào hoặc là như thời điểm hiện tại da của mình nhiều vết thâm chẳng hạn và mình muốn độ che phủ cao hơn thì mình sẽ thực hiện thao tác táp thẳng vào da như thế này. Thì cảm giác như là cái lớp nền nó sẽ ăn hẳn vào da thật của mình luôn và trông sẽ thật hơn rất là nhiều. Hiện thì mình chưa mua lại cây cọ này bởi vì mình không nghĩ là cọ sẽ hỏng nhanh đến mức đấy. Nhưng mà mình rất là khuyên những bạn nào mà chưa sử dụng một cây cọ nền đầu tròn thì hãy tham khảo cái thiết kế đầu tròn như thế hoặc là mua cây này xem sao. Tiếp theo đến bước che khuyết điểm trên nữa thì mình có Shape Tape Concealer từ Tarte. Năm nay Tarte có vẻ thắng thế vì đây tiếp tục là sản phẩm yêu thích thứ 2 trong list ngày hôm nay rồi. Sản phẩm này thì mình được chị Tina gửi tặng và từ hôm đó thì mình không còn sử dụng bất cứ một loại concealer nào khác nữa. Đây cũng là sản phẩm mà đã cháy hàng ngay sau khi ra mắt và phải đến 2 tháng rưỡi sau thì họ mới tiếp tục đưa ra thị trường. Và ngay khi các bạn xem video này thì mình đã đặt một cây còn lại và nó đang trên đường tới rồi. Chưa bao giờ mà mình sử dụng một loại che khuyết điểm nào nó vừa lỏng, vừa nhẹ mà độ che phủ lại tốt như thế này cả. Cái này như là kiểu một cái phiên bản nhỏ của cái loại kem nền mình vừa giới thiệu với mọi người ấy. Tức là thông thường thì che khuyết điểm nó sẽ có độ che phủ tốt hơn là kem nền đúng không? Thì bạn này cũng thế, cũng vẫn lỏng, vẫn nhẹ nhưng mà che phủ được gần như 100% cái quầng thâm xấu xí của mình luôn. Nếu mà bạn nào da có nhiều khuyết điểm này, hay sống ở thời tiết nóng và không muốn cảm thấy bị bí mặt khi make up thì hãy sử dụng em này ngay lập tức. Một điểm mình cũng rất thích nữa đấy là bạn này rất là đa dạng về tông màu, mặc dù là che khuyết điểm nhưng mà hình như mình nhớ không nhầm là có tới 12 tông tất cả. Trừ các tông cho các bạn da màu ở Mỹ đi thì dành riêng cho kiểu da châu Á cũng phải đến 4, 5, 6 tông rồi. Để tán che khuyết điểm thì mình có Beauty Blender. Bên này là cái trạng thái nguyên bản của nó, còn phía bên này là đã được làm ẩm rồi thì trông nó sẽ phình to ra như thế này. Hè năm ngoái mình cũng không nghĩ là mình sẽ mua Beauty Blender đâu, bởi vì mình không thể tưởng tượng nổi có ai lại bỏ ra 21 đô la Mỹ để mua một cái cục mút. Nhưng mà sau khi mua rồi mới biết là vì sao em ấy lại được ưa chuộng đến mức đấy. Mặc dù cái lượng kem bám vào mút vẫn rất là nhiều nhưng mà cái lớp kem mà bạn tán ra sẽ vô cùng mịn, mịn lắm luôn ấy. Nhiều bạn cũng sử dụng mút này để tán kem nền nữa, nhưng với mình thì cá nhân mình lại thích sử dụng cho phần che khuyết điểm ở quầng mắt hơn. Khi mà sử dụng với che khuyết điểm thì cái lớp kem nó tán ra mịn, mịn ơi là mịn, và nó không hề bị lộ cộm chỗ có chỗ không đâu. Lập tức lớp kem nhìn như là tiệp vào da ngay ý. Mình cũng không nghĩ là hai em này sẽ hỏng hay là bị rách trong một thời gian dài nữa. Nên là đây cũng là một khoản đầu tư mà mình nghĩ là xứng đáng nếu mà để sử dụng tất cả mọi lần mình make up. Nếu như bạn giống mình, sau khi mà che khuyết điểm vùng quầng mắt xong một vài tiếng sau thấy vùng da đó rất là nhăn, lợn cợn thì sẽ cần phải sắm ngay RCMA phấn phủ bột này. Và đây chính là cái mà mình sử dụng với cái này. Đấy là sau khi mà mình sử dụng che khuyết điểm xong và muốn set cái lớp che khuyết điểm đấy cố định nguyên trong ngày, không bị xê dịch, không bị xuống tông, không bị nhăn, không bị bất kỳ một vấn đề gì cả thì mình sẽ sử dụng cái Beauty Blender còn lại và mình chấm vào đây.
Sau đấy mình sẽ táp lên. Một lọ này giá gốc là 12 đô Mỹ và mình đã sử dụng từ tháng 5 cho đến bây giờ liên tục mà mới đến đây thôi. Tức là còn phải gấp 3 lần như thế nữa mới hết cơ. Thông thường ngoài vùng quầng mắt thì mình sẽ xét cái phấn phủ bột này cả ở dưới cánh mũi này và ở vùng chữ T là những nơi mà mình đổ mồ hôi, đổ dầu nhiều nhất. Thì bạn này sẽ giúp kiềm lại và để cái lớp make up trông nó tự nhiên nhất trong ngày, nó không bị bóng lóa nhiều chỗ trên mặt ấy. Đối với các bạn mắt mí lót hoặc là mí sụp giống như mắt bên này của Trang thì hãy tham khảo ngay cái MD Up dán mí này mà mình đã giới thiệu từ tít cái video Yes Style từ năm ngoái đến giờ. Đấy là lọ thứ nhất, đây là lọ thứ hai và đây là lọ thứ 3, mình mua để tích trữ sẵn rồi. Mắt bên trái của mình bị sụp mí rất là rõ, vậy nên ngày nào mình cũng phải dán. Với miếng dán này thì có thể giữ được cái mí mắt cả ngày luôn mà không bị tung ra. Những bạn nào mà bị sụp nhiều hơn thì mình nghĩ là sẽ cần phải dán 2 miếng chăng. Một hộp này thì có 120 miếng tất cả. Nếu mà mình sử dụng hàng ngày thì có thể sử dụng được 120 ngày, chưa tính những cái lần mà mình bị dán lỗi hoặc dán sai gì đấy. Tạm thời thì mình đang rất là thoải mái với cái miếng dán này. Mỗi lần dán chỉ mất tầm 5-6 giây thôi, nên là mình cũng không nghĩ đến cái giải pháp cắt mí tại thời điểm hiện tại. Lần đầu tiên sử dụng thì chắc chắn bạn cũng sẽ loay hoay như là kiểu mình đeo áp tròng lần đầu tiên cũng mất đến 1 tiếng ấy. Nhưng mà dần rồi thì nó cũng sẽ quen và bạn cũng sẽ nhìn được cái hình mắt của bạn, biết dán thế nào cho đúng và chỉ mất 5-6 giây thôi, tin mình đi. Tiếp đến là kẻ lông mày từ Anastasia Beverly Hills và đây là cây Brow Wiz. Hiện giờ thì mình đang dùng tông Chocolate. Bên này là 2 cây đã dùng hết rồi và 1 cây đang mua sẵn đây. 21 đô la Mỹ cho một cây kẻ lông mày thì thực sự là một cái giá không hề dễ chịu một chút nào. Và mình cũng đã từng giới thiệu đúc cho mọi người, đấy là cái cây kẻ của NYX hay là của BH cũng có, hoặc Pony Effect cũng có, hay là Colourpop cũng có. Nhưng mà tất cả những cây đấy so với cái cây Brow Wiz này thì mình vẫn không thể ưng bằng cái cây này được. Thứ nhất là cái đầu chì này nó rất là mảnh và tạo được cái hình vẽ sợi lông rất là tự nhiên. Tiếp theo là cái tông màu. Cái tông màu là cái yếu tố quan trọng nhất. Vì tông soft brown và chocolate của dòng này là 2 tông mà mình thấy nó rất dễ sử dụng, hợp với rất là nhiều kiểu tóc mình đã để hay là các phong cách make up khác nhau. Mà những cái cây đúc kia lại không có những cái màu như thế, nên là cuối cùng mình vẫn quay lại cái Brow Wiz này thôi. Tiếp theo là giải thưởng màu mắt của năm, mình xin trao tặng cho Too Faced với bảng mắt Sweet Peach. Trong năm 2016 thì đây là bảng mắt mà mình sử dụng nhiều nhất. Và đây cũng là bảng mình đánh giá cực kỳ cao trên các tiêu chí. Thứ nhất là packaging, màu lan rất là đẹp, cũng như là mùi của bảng mắt. Chưa có bảng mắt nào mà mình lại bị ấn tượng bởi cái mùi điên đảo như thế này. Mùi đào ngập tràn luôn. Và dù đã sử dụng rất nhiều tháng rồi nhưng cái mùi nó vẫn còn giữ nguyên, nó không hề bị phai đi, nó không hề bị biến mùi một chút nào cả. Tiếp theo là các tông màu trong bảng này, mọi người nhìn xem. Bảng này thì nghiêng về tông nâu cam nhiều hơn và rất là phù hợp với những bạn nào mà da ngả ấm giống như mình chẳng hạn. Có một sự phân bổ rất là đều giữa nhũ và lì và rất là dễ sử dụng hàng ngày nữa, có thể là đi chơi tối nữa. Cá nhân mình thì mình sử dụng bảng này cho đi học, đi làm hàng ngày hơn. Kể cả khi đi du lịch thì mình cũng chỉ mang duy nhất một bảng này là đủ rồi, không cần mang thêm một màu mắt nào nữa cả. Và rất hay là cái bảng mắt này năm ngoái mình mua thì nó là limited collection và chỉ ra trong một thời gian rất ngắn thôi đã cháy hàng kinh khủng khiếp rồi. Nhưng mà 2 tuần, 3 tuần vừa rồi thì Too Faced đã quyết định cho em này xuất hiện lại cùng cả một collection toàn về đào luôn. Vậy nên nếu mà bạn nào bây giờ muốn sở hữu bảng này thì mình nghĩ là cũng đã dễ hơn rồi đấy. Với bảng mắt thì mình nghĩ là mình sẽ không sử dụng hết sạch được đâu, vậy nên trong thời gian tới mình cũng chưa có kế hoạch mua lại. Nhưng mà đây vẫn là bảng mắt mình rất là yêu thích. Cây son dưỡng yêu thích của Trang là không biết mình chưa nói có bao nhiêu bạn đã đoán ra rồi. Đấy chính là Dior Lip Glow. Đúng là đã không mua thì thôi, nhưng mà đã dùng rồi là không thể nào mà tách ra được nữa. Thậm chí mình còn mua 2 cây. Một cây để ở trong phòng vệ sinh để cho bước skincare buổi tối cũng như ban ngày, và một cây để trên bàn học để bất cứ khi nào mà cảm thấy môi hơi khô một chút thôi là sẽ có ngay để bôi lên môi liền. Điểm trừ duy nhất của cây này, và cũng có lẽ là cái yếu tố mà khiến nhiều bạn lăn tăn không biết có nên thử hay không, đấy chính là mức giá. Mình đồng ý là mức giá hơi bị cao quá, và thứ hai là son nó bị hao khá là nhanh.
Cảm giác như ngày nào cũng dùng thì chỉ trong tầm khoảng 1 tháng là đã hết sạch cái cây son này rồi. Thật ra mình cũng không muốn khuyên mọi người kiểu mua cái này đi, tại vì là mình cũng biết là sẽ có nhiều bạn không hợp. Và khi mà bỏ một số tiền lớn ra như vậy mà mua một cái cây son không ưng ý thì rất là buồn. Sau mỗi lần swatch 8, 10, 15 màu chẳng hạn, môi mình nó thường bị sưng mọng lên và đau, thì cũng chỉ cần sử dụng bạn này qua một đêm là lại trở về bình thường rồi. Tất nhiên là mình cũng sẽ cố gắng để tìm thêm nhiều dupe drugstore khác giới thiệu với mọi người, nhưng mà đến thời điểm này thì mình vẫn chưa tìm ra được loại nào mà nó có đầy đủ các chức năng như vậy. Tiếp theo, với một sản phẩm vừa liên quan một chút đến skincare, vừa liên quan một chút đến makeup, thì mình có trên tay Beauty Water của Sun & Park. Đây là sản phẩm mà mình sử dụng ngay sau bước rửa mặt như là toner vậy. Khi đấy thì những cái bụi bẩn nào còn trên mặt thì cũng sẽ trôi theo hết. Và mặc dù là một sản phẩm vừa liên quan đến tẩy trang một chút, nhưng lại không hề bị dính một tí nào cả. Đây là lọ mình đã dùng hết sạch và đã kịp mua ngay thay thế 2 ngày trước. 2-3 tháng trước thì bỗng dưng sản phẩm này nổi rộ lên, mặc dù cũng đã ra mắt trước đó một thời gian rồi. Lúc đấy thì mình thấy cả các chị blogger Hàn, một vài blogger Mỹ, chị Linh từ Makeaholics cũng nói về sản phẩm này, và mình cũng đã bị cuốn theo, quyết định thử và yêu ngay lập tức. Mình không biết giá chính xác bán ở bên Hàn là bao nhiêu, nhưng khi mình mua ở Sephora thì giá là 30 đô la Mỹ một chai. Ban đầu mình tưởng là hời, tại vì khi mà nhìn cái thiết kế này chưa kịp nhìn dung tích bao nhiêu thì thấy rất là cao, dài và tưởng là sẽ sử dụng rất là lâu. Nhưng mà hình như là mình mới chỉ sử dụng tầm 1 tháng là đã hết rồi. 1 tháng hay 1 tháng rưỡi nhỉ? Điểm mình thích đầu tiên là cái nước này nó có một mùi hoa hồng rất là nhẹ, và ngay khi mà bạn bôi lên mặt thì nó đã không còn mùi nữa, không bị mùi hắc, cũng không bị mùi khó chịu gì đâu. Thấm rất là nhanh, thấm vào da ngay lập tức, không làm da căng, cũng không làm da bị nhờn, dễ chịu cực kỳ luôn. Sau khi sử dụng sản phẩm này xong thì mình thấy ngay được là da mình nó hấp thu các sản phẩm skincare sau tốt hơn rất là nhiều, cũng như là không hề bị kích ứng một chút nào cả. Điểm mình thích nhất có lẽ là da sạch hơn rất nhiều lần. Tại vì có những hôm mình sử dụng cả máy rửa mặt, cả tẩy trang, rồi cả sữa rửa mặt rồi, mà sau khi sử dụng cái miếng bông đấy thoa đều vẫn thấy có những cái chỗ mà mình khuất, mình chưa kịp tẩy kỹ. Nên là với sản phẩm này tại thời điểm hiện tại thì mình cũng không có điểm gì chê cả, ngoài mức giá. Nếu mà bạn nào có một cái gợi ý với sản phẩm tương tự giá rẻ hơn thì cũng hãy cho Trang và các bạn khác biết nha. Sản phẩm yêu thích tiếp theo thì đang ở ngay trước mắt các bạn đây. Không phải mình đâu, mà là 7 cô nàng này. Có thể mọi người sẽ nghĩ là Trang đang thiên vị, nhưng mà năm vừa qua thì cái thời gian mà mình dành cho 7 em ý có lẽ là nhiều hơn tất cả các sản phẩm khác. Mặc dù em ý còn nhiều thiếu sót và Trang cũng biết được điều đấy, nhưng vì là đứa con đầu lòng nên là dù thế nào, dù có gì xảy ra đi chăng nữa thì mình cũng sẽ phải là người mà luôn yêu thương các em ý hết mực. Nếu mà mình không yêu thương thì làm sao mà mọi người yêu thương được, đúng không? Dù sao thì đây cũng là sản phẩm mà mình yêu nhất và tự hào nhất trong năm 2016 này. Và sản phẩm cuối cùng trong danh sách ngày hôm nay đấy chính là tẩy trang giấy từ Neutrogena. Với da mình thì cái tẩy trang giấy này nó rất thích hợp và nó không hề gây kích ứng một chút nào. Khi mà tẩy thì tẩy sạch được kể cả mascara chống thấm nước, cũng như là son, kem lì hay bất kỳ những cái gì khó tẩy nhất. Mặc dù sau khi tẩy xong thì mình có đồng ý là nó hơi nhờn ở trên da, nhưng mà thường sau bước tẩy trang này thì mình cũng đã rửa mặt ngay rồi, chứ mình không để không mặt làm gì cả. Với sản phẩm tẩy trang thì mình ưu tiên nhất các yếu tố. Thứ nhất là tẩy sạch hoàn toàn, thứ hai là không mùi, và thứ ba là không bị nhờn dính quá. Thì cái tẩy trang giấy này bạn có thể đáp ứng được tất cả các yêu cầu mà mình đề ra. Và thứ tư, đây cũng là sản phẩm drugstore nên là giá không quá cao và mình có thể thay liên tục được mà không cảm thấy tiếc quá. Ok mọi người, vừa rồi là danh sách các sản phẩm Trang thích nhất, hài lòng nhất trong năm 2016 này. Mình hy vọng là mình đã liệt kê đủ. Và nếu mà chẳng may mình có thiếu thì mình sẽ thông báo với mọi người là phần 2 sẽ ra sau đấy. Nếu mà các bạn có thắc mắc là vì sao không có sản phẩm skincare nào thì như mình đã nói là cứ khoảng 2-3 tháng thì cái sản phẩm skincare đấy trên da mình nó lại không có tác dụng gì nữa. Vậy nên năm vừa rồi mình đã thay rất là nhiều sản phẩm nhưng mà không có một cái nào khiến mình cảm giác là muốn mua lại hay là sử dụng cho đến hết nữa. Trang cũng rất nóng lòng được nghe các bạn chia sẻ về sản phẩm mà bạn yêu thích nhất trong năm 2016 này. Và hãy đừng quên comment ở phía bên dưới để cho mình có cơ hội được biết đến sản phẩm mà bạn yêu thích nha. Năm cũ sắp qua rồi và điều đầu tiên mình muốn nói đấy là mình muốn cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã đồng hành với mình trong năm 2016 vừa qua.
đã cùng mình vượt qua những cái chặng đường, những cột mốc cực kỳ đáng nhớ. Một năm với nhiều biến động sóng gió nhất trong cuộc đời. Mặc dù mình chỉ là một đứa con gái không có gì đặc biệt, ngồi trong phòng bật máy quay, bung lụa ở phía trên nhưng mà mặc quần ngủ phía dưới, nhưng mà vẫn có thể có cơ hội được chia sẻ sở thích của mình đến với các bạn, có cơ hội được nói chuyện với chục nghìn, trăm nghìn bạn và có thể khơi dậy nguồn cảm hứng đâu đó trong mỗi bạn. Thì đấy là một cái điều mà mình rất là biết ơn và mình rất là hạnh phúc. Nếu mà bạn đang xem đến tận đây thì chứng tỏ là bạn rất là yêu mình rồi thì mới có đủ sức kiên nhẫn như vậy. Và nếu như có một dịp nào đấy chúng mình gặp nhau trực tiếp thì nhớ ôm thật chặt nha. Điều thứ hai đấy là mình muốn chúc bạn, người thân, gia đình và bạn bè của bạn một năm 2017 thật là nhiều niềm vui, may mắn, an khang thịnh vượng, luôn giữ sức khỏe thật tốt để có thể làm tất cả mọi việc mà bạn yêu thích. Nếu mà bạn có bất kỳ dự định gì cho năm 2017 này thì mình cũng hy vọng bạn sẽ đạt được. Chỉ là vấn đề thời gian thôi mà mình tin là bạn sẽ làm được. Nhớ học tập và làm việc thật là chăm chỉ này, rồi có thể ăn nhiều món ngon, rồi ngủ kỹ, ngủ đủ 8 tiếng một ngày, mặc quần áo ấm. Và đừng quên chia sẻ niềm vui của bạn với mình nha. Và điều cuối cùng, điều quan trọng nhất, đấy là phải cười thật nhiều vào. Khi bạn cười nhiều thì tinh thần sẽ thoải mái, làm việc gì cũng thành công, khó khăn nào sẽ vượt qua được hết. Đó là những điều mà mình muốn nhắn nhủ với mọi người cho năm mới. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video cuối cùng của mình trong năm 2016. Hẹn gặp các bạn trong năm 2017 nha. Chúc mừng năm mới. Bye bye.